Xin chào các bạn, hôm nay mình trình bày cách phi hành boro giòn rụm đơn giản và nhanh, còn lấy được dầu hành thơm lừng nữa chứ. Hành boro có tên là tỏi Tây vì lá nó dẹp giống như tỏi, chất xơ nhiều hơn là hành. Nhưng củ thì nó giống hành, có điều là nó to hơn hành thôi. Lúc đầu thì mình không định làm video nên không có thâu phần rửa cắt đầu cắt đuôi, nhưng thấy tính cách đặc biệt của boro nên mình ghi lại đây những cái điều chú ý. Mình sẽ xài là 2 tép hành boro và 1,5 cốc dầu ăn. Cắt đầu cắt đuôi, cái phần xanh của lá thì mình cắt hết rồi mình lặt ra từng bẹ, bởi vì ở phía trong nó chứa ra đất cát rồi nhiều lắm. Mình đến khi nào mình lặt thấy nó sạch rồi thì mình mới lấy, còn phần bẹ đó mình đi rửa lại cho kỹ, rửa ra cho xối nước cho nó sạch rồi mình để ráo. Bạn có thể là để ráo tự nhiên hoặc là có thể là lấy giấy để lau cho khô trước khi mình xắt ra. Xắt thì bạn có thể xắt ngang hoặc là xắt dọc, nhưng hôm nay mình sẽ chọn xắt ngang. Mình xắt là chiều dày nó cỡ 1 mm đó. Tại vì cái hành này là mục đích của mình là mình làm hành phi chứ không phải ướp. Nếu mà ướp thì các bạn có thể xắt ngang xắt dọc gì cũng được, rồi mình bầm nhỏ nó ra. Rồi sau khi mà xắt xong thì những cái tép cái lớp hành đó, cái bẹ hành nó dính lại với nhau thì mình dùng tay mình bóp cho nó rời ra, bóp nhẹ nhẹ thì cho nó rời ra từng cái vòng riêng á, để khi mình chiên thì nó dễ, với lại nó để vậy. Bạn có thể đem chiên giòn liền, còn không thì mình để cho nó ráo cái mặt đi rồi mình phi, tùy cái quỹ thời gian cho phép của bạn thôi, không quan trọng. Bây giờ mình cho vô 1,5 cốc dầu ăn, bỏ vô chảo rồi mình cho hành vô liền. Bạn thấy đây là cái cách chiên đặc biệt của hành boro, bởi vì bạn không kịp trở tay, nếu bạn dầu nóng bỏ vô là nó vàng liền à. Thành ra mình bỏ vô mình trộn cho đều dầu rồi trong vòng 1 phút là nó sẽ vàng. Thành ra mọi thứ bạn chuẩn bị. Rồi bạn thấy đây đó, nó khi mà bắt đầu lên khói rồi là tinh thần mình là mình chuẩn bị có thể là ở phía dưới nó vàng mà mình chỉ xới ở trên mình không thấy cho nên bạn phải xở từ dưới lên trên. Thấy vừa vàng là tắt lửa, là cái hơi nóng của dầu nó đủ làm cho vàng hết. Sau khi mà mình nói là nó vừa vàng rồi mình vớt ra đó, bạn thấy không, nó vàng lẫn vàng rùm liền lập tức luôn. Vớt ra bỏ trên giấy để cho nó thấm dầu, nhưng mà mình nói như vậy nhưng mà mình không có chuẩn bị kịp cho nên mình chỉ vớt ra không thôi. Rồi cái dầu này thì mình bỏ qua cái rây để nấu ăn cái gì thì cho nó thơm, làm gỏi hay bất cứ cái gì mà xài tới hành nó chảy tùm lum ở dưới, mình lau không kỹ nè. Đó, lấy lại được y chang cái hành nó không có tốn dầu. Rồi sau khi mà để nguội hoàn toàn thì mình bỏ vô chai lọ đậy kỹ thì nó sẽ giòn lâu, rất là giòn nha. Bạn đụng vô là nó nát vụn thành ra mình phải nhẹ nhàng với nó, không thôi là nó nát vụn hết. Bởi vì hành boro này cái dạng xơ nó như gỗ nhiều hơn là những cái loại hành khác, cho nên mình phải chọn phương pháp là chiên với dầu nguội. Mình chia sẻ với các bạn cái cách chiên của mình. Và thêm nữa, người ta nói ăn hành boro thì nó rẻ hơn các loại hành khác, nhưng ở đâu không biết, chứ ở đây mình mua 2 tép hành đó là 4 đồng nó đâu có rẻ hơn đâu. Và cũng không biết tại sao mà người ta xài hành boro để ăn chay, trong khi hành tỏi hẹ thì lại kiêng. Mình nghĩ có lẽ là boro có hương vị giữa tỏi, giữa hành, giữa hẹ, cho nên nó không có nặng mùi đặc trưng của từng loại. Thành ra người ta chọn nó để mà cho ăn cho nó thanh tịnh. Rồi mình chia sẻ đến đây là xong.
Xin chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.